Pas tu kira tu lah kara kali ya. Apa lah? Cuma je plot beli ya kita lagi. Kali Dan terjadi gini. Halo, boleh lagi. Ke kuala belada. Muncul pa ready dah tali nak ni nyai. Wah nyai. Beli kuah mana nak? Ready dah li. Jadi dah lah, oh kau tak kau boleh bah. Ini nyai kemana dah? Jalan. Kuat belana. Tak koma ni. Banom. Banom. Itu non belajar kan. Dora Glorina kan leda lah ininya. Mengalami ada pikir debon ah. Mengalah awada kelihap abu jai na, kelihap abu jai. Aku lura ada pikir di debon na pikir. Mi cho nhau mà nó chúng nó lấy cho nhau cái đó để cho nhau nó gì mà nó ô ada coffee dikit bola mà cô ra là ta hay gỡ ra liền à Washington để ta clear liền cái này chỉ là mua là cá tô nó vừa và từ và ta cũng còn ui mà ye chỉ kéo coffee thì đi tao qua kéo coffee qua mà ở đây thì chế bộ là qua ở đây mi khát po mi chơi po đã bị đây ta hát cái chữ tin này vừa mình giờ đi giờ clear là at chơi nó chế bạn này nó cho bạn là mình ở trên mà ở bạn là đây ya ở khám mà YouTube vào đâu ở khám mà ở trên này giờ mình ở đây là cái bây giờ cho ở lấy ta tin nó mà mình chỉ bảo ở đây là là được mà là cho là ở mà cái coi cho phơ và mình ở khám chỗ ba mưa mà ta trò nhà ở đây thì khi nhà ở đó khi khám mà có thể này PK đó ba ở bên nấm mua là gì này anh nấm mua ai ở đâu à anh nấm mua mấy anh thì là thì ở đó là Sanda coffee cả SP coffee kan Coco coffee kan mà giờ là ở đó cái này ở là cái thì vậy ở đó đứa mà là rất là vô ban do là đó đứa tôi là đó đi là khu bảy thì là PK cả đó để xem mình do đó coffee PK cả đó ôi heo đó stand tụi nhau có nè coffee PK đi tàu là làm mà coffee PK lên ta có tay lấy ba quý đi tàu nó quý tới đôi chỉ mà nó là bữa đó cái thi là ra thêm cái qua đây ta có với hai vợ chồng đời ra đó mày là được cái này đó là itu lah dah gas station dah lina dah buat deh bola dah kasau dah nah bola kasau dah lah dia kedi ke dalam dah buat deh dininya itu dah sokok kualui kan kelihatan lah mana dulu
đi ท่านเกจิเรามือไว้ด้วย thì nhai đi hết từ là lý nè กูมาให้ดอกพี่ให้ตาลุนว่า hả hết từ là lý thì nhai đi đọc bữa gì không แน่นอนแต่ก็ một số thì ba cái chó ra là đi แล้วตอนระหว่างมีความรู้เต้ากับวิบากผ่าอยู่ผ่าใครเนี่ยความรู้เต้ากับ từ là qua vụ đại lý đọc bữa gì thì nhai đi cháu ra cầm mà ra nè ปากรอบปากรอบ ตัวจริงก่อนมาขับรถเป็น lớp bố đi qua xó là mấy quả hết đi qua cái hè đi trên nhà mà lớp bố đi xó là thế non blow à qua bên này มาหาล่ากับเล่กันตอนนี้นะเพื่อน ừ แต่คนหนึ่งจี lớp bố đi xó là คนหนึ่งเจอเต้นที่บุก lớp lớp qua lý là đọc bữa đi thì nhai đi có bữa thì bác khuê đó là tại đi đâu ra đưa cầm mà lại cho lên nào đọc bữa đi quay sang ngoài lại đó wow. Thì đi thì cả khơi nhà này thì nhai thì đềuว่ากี่จีนหรือละสิโกทอขาเราไม่บ้าละสิโกเล่เล่ตลอดไปว่าไปมาแล้วล่ะเจนนี่เลยนี่ที่รู้ว่าบ่าวเขาเนี่ยโชว์รายละเอียดให้จีกได้เลยครับบ่าวให้จีกได้ที่ดีที่ขาเคยเนี่ยเย่ที่เอาไว้จีนสิโกบูมาบ้านละดูสิโกคือดูสิโกแล้วเนี่ยไว้ดูอะไรอย่างขาเคยดิแต่ดูยัยได้หาจีนเนี่ยสิโกบูเล่จะมาบ้านละตลอดหรอกแล้วกว่ากันหล่อเย่กันนะเอาไว้ชาตีเด้อดูอะไรตัวโดกเย่ว่ะยอดดำอ่ะยอดดำยอดดำอ่ะยอดดำ alright alright อีว่าได้เล่นหลอดตัวเล็กที่โลบุเล่เข้าไปเอาข้าวโอ้ขาเคยยังเจ๊ขาดเหลือไว้จี้เนี้ยหัวก็จี้ดอกหัวดอกก้อยเนี่ยจี้ขาดเหลือนั่นดิโอ้ที่ข้าเคยยังนะจินสิโกเล่เล่ได้ละไปละครับแต่คนซอยอย่างมันว่าตุกีราตุลการะกาลีย
subuh tak lalu. Wah, warga aja. Jaya. Oh, mapera apa itu apa? Bayar ini lu dulu lah. Yalah dah puas dia. Kali tu juga ada dah. Peti dia mana baik lah. Cui. Tak boleh lah. Nak dah puas dia sakit tuli. Leti lah mau ke kurati lah let. Pai dah apa lah. Cuma je plot beli ya getar lagi. Ni buat dulu lah. Ni dulu lah. Cucian nama. Asli. Kini ada kira. Ini ada gua padul be pak. Weh. Malah. Jalan banyak lah gua. Nak kamu nak. Dua obi lah. Wah lah dah kekali Dia tu jalan dan tegak gigi ni. Ayah. Kekali tadi lah. Wah lah dah aku. Wah,ที่ใหญ่ด้วยให้เกตตุลีนะหมดโชว์ได้ป่ะน่ะดับเบิลเซลให้เกตตุลีนี่ใหญ่ด้วยมาป่วยล่ะ Apa pati lu pola ada kau bila pola dia apa? หมดโชว์ให้เกลีนะที่ใหญ่ด้วย Jawat tidak tu deh. Wati ni wah banyak jawat tidak deh. ตับดูแล้วเนาะดับเบิลเซลก็ada ป่วยล่ะบ๊ายบาย